Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Ở trong phiên bản kỷ niệm 1 năm lần này, ngoài nhân vật 6 sao miễn phí hoàn toàn mới là Summer West, chúng ta cũng được nhận thêm một nhân vật 5 sao miễn phí qua event A Series of Dust, đó chính là Lorelei. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu và phân tích về nhân vật 5 sao hoàn toàn mới này. Intro nào! Lorelei được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ sát thương và hiệu ứng trong đội hình, gây sát thương mental damage và mang thuộc tính star. Điểm đặc trưng của cô nàng chính là khả năng cung cấp hiệu ứng dựa trên loại thẻ kỹ năng có trong Spell Dock, đó chính là những loại thẻ kỹ năng có trong trận hiện tại. Và hãy cùng mình tìm hiểu ngay về bộ kỹ năng để nắm rõ hơn về các hiệu ứng này. Kỹ năng đầu tiên của Lorelei là On the Shore, một kỹ năng debuff đa mục tiêu. Khi thi triển, cô nàng gây sát thương mental damage lên 2 mục tiêu và áp dụng thêm một cộng dồn Weakness lên các mục tiêu đó. Weakness là negative status, có tác dụng làm giảm sát thương gây ra từ kẻ địch và trừ một cộng dồn mỗi khi kích hoạt. Nhìn chung, đây là kỹ năng gây sát thương và áp dụng hiệu ứng khá cơ bản. Lượng sát thương của kỹ năng này không quá cao, nhưng hiệu ứng Weakness mang lại giá trị tùy trường hợp. Kỹ năng sẽ có hiệu quả tốt khi được sử dụng trong những hiệp dồn sát thương của kẻ địch, giúp giảm đáng kể lượng sát thương nhận phải cho phe ta. Kế đến, kỹ năng thứ hai là The Call of the Sea, một kỹ năng buff đa mục tiêu. Khi thi triển, Lorelei cung cấp một lượng khá sát thương bạo kích và giảm sát thương nhận phải cho toàn phe ta trong vòng 2 hiệp. Cả hai hiệu ứng này đều là loại buff startup. Mặc dù lượng gia tăng sát thương qua chỉ số bạo kích tăng thêm không quá vượt trội, nhưng lượng giảm sát thương thêm có thể bù đắp lại giá trị của kỹ năng. Từ đó, có thể nói đây là một kỹ năng cung cấp hiệu ứng khá tốt. Cuối cùng là kỹ năng Ultimate, A Drifting Song. Khi thi triển, Lorelei gây sát thương mental damage lên toàn bộ mục tiêu phe địch. Đồng thời, đòn tấn công sẽ nhận thêm hiệu ứng gia tăng sức mạnh ứng với mỗi thẻ kỹ năng hiện có trên Spell Dock. Mỗi thẻ kỹ năng loại Attack cung cấp thêm 20% mental damage cho đòn đánh, còn mỗi thẻ kỹ năng loại Buff cung cấp thêm 10% crit rate cho đòn tấn công. Và mỗi thẻ kỹ năng loại Debuff thì cung cấp thêm 20% penetration rate cho đòn tấn công này. Ví dụ như khi mình sử dụng thẻ Ultimate và trên Spell Dock có một thẻ Buff, 2 thẻ Debuff và 2 thẻ Attack, thì Ultimate sẽ gây tổng cộng 340% mental damage và đòn đánh được tăng thêm 10% crit rate và 40% penetration rate. Có thể thấy, hiệu ứng gia tăng sát thương rất đặc trưng khi phụ thuộc vào loại thẻ hiện có của đội hình. Và hiệu ứng này có một số lưu ý như sau. Đầu tiên, kỹ năng có tính cả các thẻ Ultimate và các thẻ Precast thuộc loại Attack, Debuff hay là thẻ Buff. Ví dụ như khi mình sử dụng Ultimate mà trên Spell Dock có Ultimate của Windsong, thì kỹ năng đó sẽ coi Ultimate của Windsong như một loại thẻ Debuff và thêm 20% penetration rate cho đòn đánh. Hơn nữa, có thể thấy lượng gia tăng sát thương khác nhau theo từng loại thẻ. Và theo tính toán, thẻ debuff sẽ gia tăng sát thương trung bình lớn nhất, sau đó đến thẻ attack và cuối cùng là thẻ buff gia tăng sức mạnh ít nhất. Ngoài ra, A Drifting Song chỉ tính các thẻ hiện có trên Spell Dock, còn những thẻ kỹ năng đã được sử dụng để chuẩn bị thi triển chiêu thức thì sẽ không được tính. Vì lẽ đó, Ultimate của cô nàng sẽ bị suy giảm sát thương khá đáng kể, do bị mất một lượng thẻ kỹ năng thi triển trong cùng một hiệp. Thế nên, lượng sát thương đến từ Ultimate của Lorelei là không quá ấn tượng, với lượng sát thương chỉ ở mức trung bình nếu trong đội hình chỉ có các thẻ debuff, thẻ buff và thẻ attack. Và kể cả trong các ải đấu 4 người, với lượng thẻ kỹ năng nhiều hơn, thì cũng không cải thiện đáng kể Ultimate của cô nàng. Kỹ năng này chỉ mang lại lượng sức mạnh đột phá khi lượng thẻ trong Spell Dock trở nên nhiều đột biến, ví dụ như ở trong các ải A Series of Dust hay là khi đi cùng với Windsong. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về các insight của cô nàng. Ở Insight 2, Lorelei được gia tăng 10% tỷ lệ bạo kích khi vào trận, một lượng chỉ số rất cơ bản. Còn ở Insight 1, khi bắt đầu hiệp đấu, toàn bộ đồng minh sẽ nhận hiệu ứng trong vòng một hiệp dựa trên loại thẻ kỹ năng có nhiều nhất trong Spell Dock. Nếu trong Spell Dock, thẻ Attack chiếm đa số, thì toàn bộ đồng minh sẽ nhận thêm 15% đam bonus. Còn nếu thẻ Buff chiếm đa số, thì toàn bộ đồng minh sẽ nhận thêm 15% tỷ lệ bạo kích. Và nếu đó là thẻ debuff, thì toàn bộ phe địch sẽ nhận giảm 15% sát thương gây ra. Hiệu ứng gia tăng đam bonus và crit rate là loại buff startup, còn hiệu ứng giảm sát thương cho toàn phe địch là start down. Lưu ý rằng, cũng giống như hiệu ứng của Ultimate, thì Insight 3 cũng có tính các loại thẻ Ultimate và Precast của các đồng minh khác. Hơn nữa, có một điều khá thú vị là nếu lượng thẻ của mỗi loại bằng nhau, thì Insight có thể kích hoạt đồng thời tất cả các loại buff. Ví dụ như có 3 loại thẻ trong Spell Dock là Attack, Debuff và Buff đều có số lượng là 2 thẻ, thì Lorelei sẽ kích hoạt cả 3 loại buff của Insight 1 ở đầu hiệp tiếp theo. Điều này tương tự với trường hợp 2 loại thẻ, Lorelei sẽ kích hoạt 2 hiệu quả tương ứng.
Vì lẽ đó, ta có thể hướng tới việc khéo léo sắp xếp các loại thẻ vào cuối hiệp, sao cho có 2 hoặc 3 loại thẻ có số lượng bằng nhau và lớn nhất để tăng cường lượng hiệu ứng từ Insight 1 của Lorelei. Mặc dù cách làm này khá khó và phụ thuộc nhiều vào may mắn. Kế đến, ở Insight 3, ngay sau khi Lorelei thi triển Ultimate, thì sẽ nhận về thêm 1 điểm Moxie nếu Ultimate nổ bạo kích. Nhìn chung, Insight cung cấp thêm khả năng hồi lại Moxie và rút ngắn chu kỳ, tiết kiệm tài nguyên cho chủ lực nên là mang lại giá trị khá tốt. Hơn nữa, chỉ cần một kẻ địch nhận sát thương bạo kích là Lorelei đã có thể hồi lại Moxie, nên là trong các ải đấu đa mục tiêu, Lorelei có thể gây bạo kích hầu như mọi lúc qua Ultimate, đảm bảo tốt khả năng kích hoạt Insight 3 của cô nàng. Tổng kết lại thì Lorelei là một nhân vật có bộ kỹ năng rất tự mình và dễ hiểu. Thật bất ngờ là Lorelei có một ngưỡng chỉ số bạo kích rất lớn, với Critical Technique lên tới 593 điểm, đứng thứ 2 ở thời điểm hiện tại và chỉ đứng sau Lucy. Thế nhưng, lượng tấn công căn bản chỉ ở mức trung bình, do đặc trưng cô nàng là một nhân vật 5 sao. Vì lẽ đó, lượng sát thương gây ra từ kỹ năng debuff và ultimate không quá cao, đi cùng với lượng scale không lớn của bộ kỹ năng. Ngoài ra, các thẻ kỹ năng thường chủ yếu hướng tới tăng cường khả năng sinh tồn, với việc gia tăng chỉ số Damage Taken Reduction và giảm sát thương của kẻ địch, nên là Lorelei sẽ mang lại hiệu quả trong những ải đấu có áp lực sinh tồn lớn, ví dụ như các ải Series of Dust ở độ khó cao. Bên cạnh đó, điểm ăn tiền của Lorelei là khả năng cung cấp hiệu ứng tự động ở Insight 1, khiến cho Lorelei phù hợp để trở thành một nhân vật hỗ trợ thứ tư trong các ải đấu 4 người, không tiêu tốn quá nhiều tài nguyên của đội hình. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về những nhân vật có khả năng ghép cặp với Lorelei. Bởi đặc trưng cô nàng là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng đa dụng, nên là Lorelei có thể đi cùng với hầu hết các chủ lực cần tới lượng đam bonus cũng như tỷ lệ bạo kích tăng cường. Tuy nhiên, như mình đã đề cập ở trên, cô nàng có thể mang lại hiệu quả gây sát thương qua Ultimate tốt hơn khi đi cùng với Winsong, vận hành theo lối tích trữ thẻ kỹ năng. Lưu ý rằng, hãy sử dụng Ultimate của Lorelei trước Ultimate của Winsong để có thể lấy được hiệu ứng từ số thẻ nhiều nhất. Còn về các hỗ trợ hiệu ứng hay hỗ trợ bảo kê khác thì không có yêu cầu nào quá đặc biệt dành cho cô nàng. Thế nên, khi xây dựng đội hình, các bạn có thể lựa chọn hỗ trợ phù hợp dựa trên chủ lực chính, sau đó mới tính tới vị trí hỗ trợ của Lorelei. Ngoài lên một chút, ta có thể thấy lượng sát thương từ Ultimate của Lorelei được tăng cường dựa trên 3 loại thẻ debuff, thẻ buff và thẻ attack. Do đó, trên lý thuyết thì có vẻ như những nhân vật có các kỹ năng thuộc 3 loại thẻ này sẽ phù hợp với Lorelei. Thế nhưng, lượng sát thương từ Ultimate của Lorelei không thực sự ấn tượng, nên là lượng gia tăng từ hiệu ứng trở nên không đáng kể. Vì lẽ đó, ta không nên bó buộc vị trí của cô nàng vào đội hình chỉ sử dụng 3 loại thẻ debuff, thẻ buff và thẻ attack, mà nên linh hoạt sắp xếp dựa trên vị trí của chủ lực, bởi vì suy cho cùng, chủ lực trong đội hình mới là nguồn đóng góp sát thương hơn cả. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Lorelei. Vì cô nàng đóng vai trò hỗ trợ gây sát thương và hiệu ứng trong đội hình, nên là Lorelei sẽ hướng tới các chỉ số gia tăng sát thương cho bản thân. Điển hình như các chỉ số Dam Bonus, chỉ số bạo kích, Penetration Rate, Incantation Mine, Ultimate Mine và hiệu ứng giảm phòng thủ đều có thể gia tăng sức mạnh cho cô nàng. Về Resonance của Lorelei, các bạn có thể tham khảo một trong 2 phương án sau. Phương án thứ nhất sẽ ưu tiên lượng Dam Bonus, trong khi phương án thứ hai ưu tiên tỷ lệ bạo kích và sát thương bạo kích để có thể ổn định lượng sát thương đầu ra. Nhìn chung, cả hai phương án không có sự chênh lệch đáng kể về mặt sát thương, nên là các bạn có thể tùy ý lựa chọn. Còn về pattern của mảnh chính, các bạn có thể lựa chọn một trong 2 pattern sau. Cả hai đều có lượng gia tăng sát thương tốt, với một phương án đem lại hiệu quả cao hơn nếu Ultimate được thi triển với tần suất cao. Còn nếu bạn muốn hướng tới gia tăng một chút độ cứng cáp dành cho cô nàng, thì có thể tham khảo pattern như trên hình. Cả 3 phương án đều đem lại hiệu quả cao hơn so với phương án gốc ban đầu. Kế đến, về lựa chọn Psykeep dành cho Lorelei thì có thể cân nhắc 2 sự lựa chọn, đó chính là Blasphemer of Night hoặc là Balance Bliss. Trong đó, Balance Bliss là sự lựa chọn ổn định hơn, còn Blasphemer of Night cần kích hoạt nội tại mới có thể tối ưu hiệu quả. Ngoài ra, lựa chọn thay thế mang lại hiệu quả tốt sẽ là Another Story và Brave New World. Nhìn chung, cả hai sự lựa chọn đều đem lại nguồn sát thương khá ổn định và không chênh lệch nhiều so với các sự lựa chọn trên, nên là các bạn có thể cân nhắc sử dụng. Bên cạnh đó, Hot Second Life cũng là một sự lựa chọn rất hợp lý nếu như Lorelei đóng vai trò hỗ trợ hiệu ứng giảm sát thương mà không quá quan trọng sát thương đầu ra. Khi này, nội tại của Psykeep hỗ trợ thêm khả năng hồi phục, mang lại giá trị tốt để duy trì đội hình. Còn về các sự lựa chọn Psykeep 5 sao, thì những Psykeep như Let's Set Sail, Night After Night, Silent Gaze và Her Bright Future đều đem lại hiệu quả tốt. Trong số đó thì Her Bright Future là sự lựa chọn đem lại độ ổn định cao, nên là mình khuyến nghị những người chơi mới có thể nâng cấp Psykeep này để tiết kiệm tài nguyên hiệu quả trong giai đoạn đầu.
các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các skip ở bảng dưới đây. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về các mốc portrait của cô nàng. Nhìn chung, Lorelai sở hữu một bộ portrait với các mốc tăng trưởng không quá cao. Ở portrait 1, portrait 2 và portrait 4, kỹ năng Ultimate của Lorelai được cường hóa lượng gia tăng chỉ số ứng với từng loại thẻ. Mặc dù lượng gia tăng chỉ số khá tốt, nhưng trên thực tế, giá trị của 3 portrait không thực sự quá cao, bởi Ultimate của Lorelai đóng góp sát thương không đáng kể trong chiến đấu. Do vậy, mình đánh giá cả 3 portrait chỉ ở mức khá. Còn về portrait 3 và portrait 5, Lorelai được gia tăng hiệu ứng buff cho đồng đội ở Insight 1 lên 20% đam bonus và 20% tỷ lệ bao kích. Mặc dù hiệu ứng nghe có vẻ khá tốt, nhưng lượng tăng thêm lại không quá cao, chỉ ở 5% đam bonus và 5% crit rate. Do vậy, hai portrait cũng không đem lại giá trị cao cho cô nàng. Thế nhưng, với đặc trưng là một nhân vật được miễn phí cả các mốc portrait, và bạn có thể nhận thêm portrait của cô nàng trong event A Series of Dust ở các phiên bản sau, thì mình cũng không quá đòi hỏi về sự tăng trưởng vượt trội trong portrait, chỉ cần ở mức giúp cho cô nàng hoàn thiện hơn là được. Các bạn có thể tham khảo về các mốc portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Lorelai là một nhân vật có bộ kỹ năng rất tường minh và dễ hiểu. Mặc dù có lượng sát thương không quá vượt trội, nhưng khả năng giảm sát thương và gia tăng sát thương cho đội hình mang lại giá trị khá tốt. Hơn nữa, Lorelai là một nhân vật hoàn toàn miễn phí và được nhận free cả các mốc portrait. Chính vì thế, cô nàng rất phù hợp cho những người chơi mới ở thời điểm hiện tại, hay những người chơi chưa có nhiều nhân vật hỗ trợ thì đều có thể đầu tư tài nguyên cho cô nàng để phụ trợ đội hình trong chiến đấu. Tuy nhiên, đối với OB thì Lorelai có thể không đem lại nhiều sự cải thiện cho sức mạnh của tài khoản, nên là các bạn có thể không cần quan tâm đầu tư tài nguyên cho cô nàng. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về nhân vật Lorelai. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!